Sóng gạc ma. Thơ Nguyễn Thanh Ninh. Gạc ma đây kết vòng tròn bất tử. Tháng ba ơi còn nhớ lũ đê hèn. 64 chiến sĩ hét vang rền. Giữ vững đảo là một niềm đau đau. Gạc ma ấy đã gửi phần xương máu của Việt Nam bờ phên dậu biển Đông. Nhớ không em, hỡi con cháu lạc hồng, đừng quên lãng một vòng tròn bất tử. Sóng loang đỏ vẫn gầm lên giận dữ. Tháng ba ơi, ghi trang lịch sử căm hờn. Ngoài biển Đông, lũ cướp vẫn ngó nhòm. Em gắng giữ nền cha ông mở nước. Biển vẫn hát như về ngàn năm trước. Sóng Bạch Đằng và những cuộc trường chinh. Đảo của ta những cột mốc quê mình. Em giữ nhé để yên bình biển